Xin chào mọi người, chào mừng các bạn quay lại với kênh Đi Phim cùng chiếc content dự đoán tập mới của Trina Love, tức là tập năm ấy. Lưu ý, vì là clip dự đoán, tình tiết được đề cập được tham khảo từ tiểu thuyết và nhiều nguồn khác nên đôi khi sẽ không giống 100% với tập chính thức. Xem vui, giải trí, chờ đến lúc hàng thật được phát sóng các bạn nhé. Clip có đề cập đến mấy cảnh 18+ nên các bạn cân nhắc trước khi xem. Ngoài ra, nếu có bất kỳ sai sót gì, các bạn cứ trực tiếp để lại góp ý dưới phần bình luận nhé, đi sẽ kiểm tra và rút kinh nghiệm. Thôi không dài dòng nữa, vô luôn nội dung chính. Tiếp nối cảnh cuối của tập 4, Trinh và Khem khúc này trong phòng ngủ. Khem thì cứ sấn tới đòi thân mật với vợ. Bị Hồng Hài Nhi quậy, Khôn Trinh gắt lên, thôi ngay đi được không? Cơ mà Khem làm gì chịu, cô nhanh tay ôm Trinh từ phía sau. Khôn Trinh lúc này cáu lắm rồi, liền gợi chuyện, đừng có mà ôm tôi, đừng nghĩ tôi không biết em đã ôm thai Trinh của em như thế nào. Em chẳng chung thủy, chẳng bao giờ biết đủ là gì. Tới đây, Khem chợt nhận ra Trinh đã thấy mình ôm thai Trinh nên liền hỏi, đợi đã, chị theo dõi em mà. Em đã nói rồi, em không có tình cảm với chị Trinh. Đó chỉ là cái ôm tạm biệt giữa hai chị em thôi. Trinh lạnh lùng đáp lại, em cứ nói là không có tình cảm, nhưng tôi biết rõ. Em thực sự không nhận ra sao Khem? Cảm giác đó, em rõ ràng thích người ta, nhưng lại không dám thừa nhận. Dù bị vợ gán đủ tội, nhưng Khem vẫn hôn Khôn Trinh và cười tranh mảnh. Ồ, chị đang ghen à Khôn Trinh? Hay là chị đã thực sự yêu em rồi? Trinh đỏ mặt, ghen, tôi á, chưa bao giờ. Khem tiếp tục trêu chọc, nếu chị không yêu em, thì sao chị lại đi theo em hôm nay? Trinh bối rối, theo dõi không có nghĩa là yêu, tôi không quan tâm đến em. Khem chớp mắt, vậy nếu chị thực sự không yêu em, tại sao lại cho em hy vọng? Những nơi riêng tư của chị vốn là vùng cấm, nhưng chị lại để em vượt qua giới hạn, để em làm bài tập. Rồi giờ chị bảo không yêu em, thật không thể tin nổi. Trinh giận dữ, dừng lại, đừng nói những thứ kinh tởm đó nữa. Nhưng Khem không chịu thua, tại sao em phải im lặng? Em chỉ đang nói sự thật thôi. Trinh quát lên, đủ rồi đấy, Khem, em không được ngủ ở đây. Cầm gối và ra khỏi phòng tôi ngay. Nói xong, cô đi vào phòng tắm. Nhưng khi trở ra, Khem vẫn ngồi đi trên giường. Khúc này, Hồng Hài Nhi dùng mưu kế nên vòng vo tam quốc, cuối cùng cô cũng được vợ cho ngủ chung. Còn có thực sự ngủ hay không thì ai mà biết. Cảnh tiếp theo tại văn phòng lúc 3 giờ chiều. Khem bước vào, chị đồng nghiệp Tri ngạc nhiên, tưởng hôm nay em nghỉ chứ, xong dự án lớn thế kia mà. Khem cười, em định nghỉ đấy, nhưng sếp giao thêm việc quan trọng nên phải đến nộp. Tri bỗng hạ giọng, mà em biết tin đồn mới chưa? Bà Luân vừa điều tra xong hình như chồng của sếp không phải đàn ông, mà là phụ nữ đấy. Khem giật mình, mặt tái xanh, cái gì? Cô nhớ rõ Trinh từng dặn cuộc hôn nhân này phải giữ bí mật. Ba Luân tiến lại gần, này Khem, em biết rõ nhất mà, tiết lộ đi chồng sếp là ai vậy? Khem vội lắc đầu, em không biết gì hết. Tri cười khúc khích, dù là ai thì cũng đáng nể đấy. Sếp Trinh lạnh lùng thế mà giành được trái tim cô ấy. Nghe nói sếp chỉ thích phụ nữ, từng có người yêu cũ nhưng chia tay vì không bền. Sau đó, sếp suy sụp lắm. Khem im lặng, lòng quặn đau khi nghe người khác bàn tán về chuyện riêng của vợ mình. Ba Luân tiếp tục, tin đồn nói người đó là nhân viên mới trong công ty ta, cưới một cô gái vui vẻ, kiểu baby love dễ thương ấy. Sau đó, cảnh chuyển sang phòng sếp Trinh. Khem bước vào nộp báo cáo. Trinh ngước lên, nghi ngờ, sao em hoàn thành nhanh thế, lấy đâu ra thời gian? Khem cười tranh mảnh, dĩ nhiên rồi, không phải sếp giao, mà là vợ em giao việc. Em không thể để vợ xinh đẹp giận dỗi được. Trinh biểu môi, nói dối, em biết rõ file này trống, thú thật đi ai làm hộ em vậy? Khem lật mở file, em tự làm đấy, chị xem này. Trinh sửng sốt khi thấy báo cáo hoàn chỉnh. Khem cười khẽ, sếp không hài lòng vì em làm nhanh quá à? Từ hồi đi học, bạn bè đã khen em ngón tay nhanh nhẹn rồi. Chắc sếp cũng cảm nhận được nhỉ? Trinh đỏ mặt, lắp bắp, đừng có nói linh tinh. Khem cười, ngồi xuống cạnh bàn Trinh. Bất ngờ, cô nghiêng người hôn lên môi Trinh một cái rồi nhanh chóng chuồn đi, tự hiểu nhé, em đi đây. Đến 5 giờ chiều, Trinh chuẩn bị về thì điện thoại reo. Cô tưởng bạn bè gọi, nào ngờ nghe giọng nói quen thuộc, chị Trinh, hôm nay rảnh không? Thì ra đó là Pai, người yêu cũ của cô. Hôm nay là sinh nhật em, chị đi ăn tối cùng em nhé. Trinh đồng ý, hẹn gặp tại nhà hàng. Vừa cúp máy của Pai, tin nhắn từ Khem hiện lên, em đang làm omelette cho chị. Chị muốn ăn gì nữa không? Trinh nhắn lại, tôi ra ngoài ăn. Đừng đợi. Khem lập tức trả lời, Khôn Trinh đi đâu? Nếu say, em sẽ đón chị. Lúc này, chị tổng tài không muốn nói quá nhiều với chồng nên nhanh chóng kết thúc câu chuyện. Đến nhà hàng, Trinh thấy Pai đang đợi mình. Pai cảm ơn Trinh vì đã đến, nhưng khi Trinh hỏi, bạn trai em đâu? Pai lại lảng tránh. Cùng lúc, Khem đứng yên, nhìn qua ô cửa kính lớn của nhà hàng, dõi theo người vợ của mình đang mỉm cười với một người phụ nữ khác. Đôi mắt thường ngày rạng rỡ của Khem lập tức trở nên trống rỗng. Nước mắt trào ra, không thể kiềm chế, để lộ sự yếu đuối trong lòng cô. Thì đúng rồi, từ hồi chưa cưới, nhỏ xuống nước làm đủ trò con bò cho bà chị, chăm chỉ làm bài tập về nhà muốn hao mòn thanh xuân, nhưng chị toàn nhận về cái liếc mắt lạnh sống lưng. Nói chung là, Khem ngoài không nói chứ trong lòng cũng buồn chứ bộ. Thật ra, Khem đã lén đi theo Trinh vì nghĩ rằng cô sẽ chỉ đi uống cùng bạn bè và có thể sẽ không về nhà. Cô đứng nhìn vợ đang tò te tí với tay từ xa, cố gắng không để bị phát hiện.
Nhưng Kem không bao giờ ngờ sẽ nhìn thấy điều này, bởi chính Trinh là người luôn khăng khăng rằng sẽ không yêu ai nữa, sẽ không mở lòng với bất kỳ ai, giờ đây đang ngồi trước mặt bạn gái cũ. Dưới góc nhìn của Kem thì hình ảnh này chẳng khác gì chứng minh những lời nói trước kia của Trinh chỉ toàn dối trá. Tới giờ phút này, Trinh vẫn yêu Pai bằng cả trái tim. Có lẽ sẽ luôn như vậy, kể cả sau tất cả những tổn thương và phản bội. Trái tim Trinh vẫn thuộc về chiếc cờ đỏ mà ai cũng thấy là đỏ, trừ chị CEO. Sao chỉ đẹp mà chị khờ ghê. Quay trở lại với Kem, cô từng là người vui vẻ, hầu như lúc nào cũng vậy, nhưng sâu thẳm bên trong, cô yếu đuối và hay ghen. Cô chưa từng nhận được nụ cười đó của Trinh, nụ cười thể hiện ai đó quan trọng đến mức nào với cô ấy. Dù ở khoảng cách xa, cô vẫn có thể thấy Trinh đang rất hạnh phúc, hơn cả khi hai người còn bên nhau. Kem lúc này khẽ thở dài, lau nước mắt, ép bản thân phải giả vờ như không quan tâm. Cô không thuộc về nơi đó, không nên đứng đó như một kẻ ngốc đang ghen tuông, nhìn người vợ của mình với ánh mắt đầy khao khát, trong khi thừa biết rằng sẽ không bao giờ được đáp lại. Kem bước về xe và lái đi. Trong khi đó, trong nhà hàng, khoảnh khắc đặc biệt đang đến gần. Chỉ còn 5 phút nữa là đến ngày sinh nhật của Pai. Trinh lục trong túi xách để lấy món quà sinh nhật. Cô biết Pai rất thích nước hoa và đã chọn một mùi hương đặc biệt dành riêng cho ghệ cũ của mình. Pai, chị đã... Trinh chưa kịp nói hết câu thì điện thoại của Pai reo lên. Cô dừng lại giữa chừng và Pai nhanh chóng nghe máy. Một nụ cười bừng sáng trên khuôn mặt cô, như thể một ngọn nến vừa được thắp lên. Thật à, em sẽ tới ngay. Đôi mắt cô ánh lên một điều gì đó rất khác biệt so với trước đó. Dù là vì lý do gì đi nữa, mọi thứ đã thay đổi. Sau khi kết thúc cuộc gọi, nét buồn vừa hiện rõ trên gương mặt cô hoàn toàn biến mất, thay vào đó là một nụ cười dịu dàng ánh lên trong mắt lần đầu tiên trong buổi tối hôm ấy. Bạn trai em vừa tổ chức tiệc bất ngờ. Em phải đi rồi, Pai nói và cầm túi lên. Trên lúc này đứng hình, không biết nên nói gì. Cô chỉ có thể nhìn bồ cũ một cách đầy bối rối. Cảm ơn chị đã ăn tối cùng em. Hẹn gặp lại nha. Pai mỉm cười ngọt ngào rồi quay người rời đi. Yêu nhau là bị thần Cupid che mờ con mắt hay gì mà nhỏ tai đỏ vậy thế này, nhưng Khôn Trinh vẫn yêu cho được vậy trời. Một làn sóng tê liệt tràn qua não Trinh. Cô cố mỉm cười để che giấu cảm xúc cho đến khi bóng tai khuất hẳn. Cô không biết phải làm gì. Mọi thứ xung quanh như mờ nhạt, như thể cô đang lơ lửng trong khoảng không. Cô không thấy muốn khóc, cũng chẳng muốn cười. Cô không cảm thấy gì cả. Như thể một thứ gì đó trong cô đã tắt hẳn. Âm thanh xung quanh mờ nhạt đi, chỉ còn như tiếng ù ù vang vọng, như đang đứng giữa một lễ hội âm nhạc. Cho chưa kết tội mê bồ cũ bỏ chồng. Chỉ đến khi người phục vụ bước đến, Trinh mới như bừng tỉnh khỏi cơn mê. Cô ơi, đây là bánh sinh nhật cô Đạt. Trinh nhìn chiếc bánh kem vani và nhận ra rằng người chủ thực sự của nó đã rời đi rồi. Làm ơn gói lại giúp tôi sẽ mang về. Và cho tôi thanh toán luôn. Khi người phục vụ rời đi, cô ngồi đó, siết chặt bàn tay lạnh buốt, hít sâu để giữ vững cảm xúc. Thôi vậy, đây là điều xảy ra khi hai người dần xa nhau. Thật ngốc khi nghĩ rằng Pai sẽ thấy vui hơn khi ăn tối cùng cô, thay vì ăn mừng với bạn trai. Quay về nhà, ba Rin đứng chờ, con đi đâu về khuya thế? Kem không nói với ba sao? Con bé có nói, và con bé trông buồn lắm. Giờ con bé đi đâu rồi? Trinh bàng hoàng, em ấy đi đâu? Với ai? Ba cô thở dài, hy vọng giờ con hạnh phúc rồi. Về phòng nghỉ đi. Trinh hiểu ý bố, lòng quặn đau. Lúc này, nước mắt cô chợt rơi xuống, dường như đến lúc này, cô mới nhận ra mình đã làm Kem tổn thương đến nhường nào.